Hello, chào mọi người nha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ một cái vấn đề mà nó rất là thường xuyên gặp đối với những cái xe cũ, nhất là với những xe mình đã sử dụng từ 10 năm trở lên. Đó là tình trạng sôi nước. Sôi nước thì có thể rất là nhiều nguyên nhân, nhưng mà có thể là 3 nguyên nhân chính. Có thể là tắc kết nước, hoặc là kẹt van hàng nhiệt, hoặc là nó sẽ bị hư cái nắp kết nước. Thì hôm nay mình nói sâu về cái nắp kết nước. Thì trước hết thì mình nói sơ qua cái van hàng nhiệt. Thì trong hệ thống xe mình luôn có một cái hệ van hàng nhiệt. Nó để nó điều tiết cái nhiệt độ nước làm mát trong xe mình và cho nó đạt được cái nhiệt độ làm việc tối ưu. Thì đây mình cũng có mẫu một cái van hàng nhiệt của Isuzu. Thì cái van hàng nhiệt này mục đích của nó là nó sẽ giúp cho cái xe mình nó được nhanh đạt được cái điều kiện làm việc tối ưu. Cụ thể là cái nhiệt độ nó đâu đó tầm cỡ 80 đến 95 độ C tùy đời xe. Và đối với cái van hàng nhiệt này nó có hai dạng hư hỏng. Một là nó sẽ bị cái tình trạng là kẹt ở vị trí mở hoàn toàn hoặc là mở một nửa. Thì khi đó cái nước làm mát của mình nó sẽ không đạt được nước làm mát tối ưu. Cụ thể là cái kim nhiệt của mình nó sẽ không lên được cái vị trí gần 12 giờ. Thì lúc đó nước làm mát của mình nó luôn mát. Thì đây cũng là điều kiện làm việc nó không có chuẩn với một cái xe. Thì nó sẽ rất là hao xăng. Cụ thể là lúc đó cái con ECU trong xe mình á, nó sẽ hiểu là xe mới khởi động. Và nó sẽ luôn luôn bù xăng vô, cho nên rất là hao xăng. Và cái trường hợp thứ hai, đó là trường hợp và cái van hàng nhiệt này nó bị kẹt ở vị trí đóng, có nghĩa là đóng hoàn toàn. Thì cái trường hợp này nó sẽ dẫn đến tình trạng là sôi nước. Thì cả hai trường hợp này nó đều nguy hiểm, cho nên là mình gặp thì mình phải nên xử lý ngay. Kẹt với cái van hàng nhiệt này mình có thể xử lý được, tuy nhiên là mình không khuyến cáo xử lý, tại vì nó cũng sẽ không có được cái sự ổn định, và mình khuyên là nên thay. Và cái van hàng nhiệt này thì mình nên thay đồ hãng. Đồ hãng nó cũng rất là rẻ. Ví dụ như cái con này của hãng Isuzu thì nó đâu đó tầm cỡ 400, 450. Và các hãng khác mình đã biết qua thì nó cũng tầm giá đó. Ví dụ như là của Suzuki cũng tầm đó, rồi của Mitsubishi cũng tầm đó, tầm 400 đến 500 nghìn. Thì mình hoàn toàn có thể sử dụng được. Đó, nên thay mới để có được cái sự ổn định và sự chính xác trong cái hoạt động của cái xe của mình. Sau khi mình đã loại bỏ cái vấn đề ở cái van hàng nhiệt này, loại bỏ cái vấn đề của cái kết nước nó bị tắc, có nghĩa là mình đã xúc rửa rồi á, thì mình nên nghĩ đến một cái vấn đề nữa, đó là cái nắp kết nước. Thì cái nắp kết nước này nó là một chi tiết rất là nhỏ thôi, tuy nhiên nó sẽ có một phần ảnh hưởng rất là lớn trong hệ thống. Cái nắp kết nước này thì nó sẽ giữ cho hệ thống mình nó được kín, và khi mà đạt được một cái áp suất nhất định, áp suất thiết kế, thì nó sẽ mở ra để cho nó đưa nước về trong cái bình phụ. Thì trên mỗi cái nắp kết nước nó đều có những cái thông số. Ví dụ như ở đây là 0.9 này, và hoặc là 1.1 này. Đây, ví dụ như con này thì nó là 1.1. Thì đây chính là cái áp suất nén của cái lò xo. Áp suất nén của lò xo thì các anh chị nhìn kỹ á, thì sẽ thấy ở trên mỗi cái nắp này á, nó sẽ có một cái lò xo. Thì khi mà hệ thống mình hoạt động thì cái áp suất trong hệ thống này nó sẽ tăng dần, và đến một cái mức độ nào đó thì nó bắt buộc nó phải xả để giảm áp, nếu không thì nó sẽ bục, một là bung dàn ống, hai là bung cái kết nước. Thì trên này nó có cái lò xo đó, các anh chị thấy lò xo không? Thì cái thông số mà số in trên nắp chính là cái thông số mở của cái lò xo này. Ví dụ 0.9 thì khi mà đạt 0.9 kg
áp suất đạt 0.9 kg trên cm vuông thì lò xo này nó sẽ nén lên để nó xả nước về bình nước phụ, mục đích là nó giảm áp. Còn đối với cái nắp này, ví dụ như nắp này nó là 1.1 thì áp suất nén của nó là 1.1 kg trên cm vuông thì cái lò xo này nó mới mở lên. Điều này rất là quan trọng. Tại sao nó phải nén như vậy? Nếu mà mục đích nén như vậy là để cho nó tăng cái nhiệt độ sôi. Tăng nhiệt độ sôi mục đích là nó tăng cái hiệu quả giải nhiệt của nước giải nhiệt thôi, chứ không có vấn đề gì cả. Nhưng mà không phải cứ tăng càng nhiều là càng tốt, tại vì nó liên quan đến cái vấn đề về thiết kế hệ thống nữa. Cho nên là người ta mới khống chế là chỉ tăng đến mức độ đó thôi. Và trong quá trình sử dụng thì nó sẽ có những cái trường hợp hư hỏng đối với nắp két nước này. Cái thiết kế của nó là 0.9, nhưng mà bây giờ chưa tới 0.9 nhưng mà nó đã mở lên rồi. Ví dụ như 0.7 hoặc là 0.8 gì đó nó mở rồi. Thì khi đó sẽ có trường hợp là bị sôi nước, và nước nó sẽ bị liên tục nó trào về cái bình nước phụ và nó đầy bình nước phụ luôn. Thì đó là cái trường hợp mà sôi nước do cái nắp két nước này. Một cái nguyên nhân rất là đơn giản, nhưng mà mình cũng không để ý thì cũng khó là chuẩn ra được cái bệnh. Thì khi mà nó có trường hợp này thì mình chỉ cần đơn giản là mình phải thay thế thôi. Cái này không sửa được và chỉ thay thế. Và mình khuyên là cũng nên thay thế đồ chính hãng. Cái nắp két nước này nó cũng rất là rẻ, nó tầm cỡ trăm mấy 200 nghìn thôi. Và phải thay đúng cái thông số cũ. Ví dụ như cái cũ là 0.9 thì mình cũng nên thay là 0.9, không nên tăng. Tại vì nếu mà mình thay cái thông số lớn hơn thì cái áp suất nó lớn hơn, áp suất mở lò xo lớn hơn. Thì khi đó nó sẽ làm cho cái hệ thống của mình, ví dụ như là đường ống nước này, rồi cái két nước này, nó sẽ phải bị quá tải. Thiết kế của nó chỉ 0.9 thôi, nhưng mà mình bắt nó làm việc tới 1.1 kg nó mới được giảm áp ra. Thì quá tải như vậy thì nó sẽ có hai trường hợp xảy ra. Một là nó bung cái dàn ống cao su, hai là nó bung két nước. Mà bung két nước á, đối với những xe mà xe cũ lâu ngày đó thì nó đã có mục mọt sẵn rồi, nó sẽ càng làm cho mình dễ bung hơn. Và cái điểm thường mà bung nhất chính là cái vai két nước. Đó, cho nên là mình phải cực kỳ lưu ý cái này. Đó. Nhớ là đây 0.9 thì mình thay đúng 0.9, 1.1 thì mình thay là 1.1. Có một số những xe thì 1.2 thì mình thay 1.2. Đó, mà 1.2 ít lắm. 1.2 thì đối với những xe tải, 1.3 cũng có, nhưng đối với xe hạng nặng á. Đối với cái nắp két nước này thì có một cái lưu ý nữa, đó là trên cái nắp này nó có một cái van mà nối với cái bình nước phụ á. Thì cái này nó có tác dụng là nó sẽ hút bình nước từ bình nước phụ đưa vào cái két nước. Khi mà nó có cái áp suất gọi là áp suất âm á, thì áp suất âm có nghĩa là sao? Có nghĩa là cái áp suất mà trong cái két nước á, trong hệ thống á, nó thấp hơn cái áp suất ở ngoài bình nước phụ á. Thì về nguyên tắc thì chất lỏng nó sẽ di chuyển từ nơi áp suất cao đến nơi áp suất thấp, và đó chính là cái cơ chế để mà nó hút nước từ cái bình nước phụ đi vào cái hệ thống nước giải nhiệt. Thì khi mà cái van này nó bị hư hỏng á, thì nó sẽ không hút ra được. Khi đó thì anh em mình sẽ bị một cái trường hợp nữa mà anh em nếu mà chủ quan thì sẽ rất là dễ dính. Đó là ở trong bình nước phụ thì đầy nước, vẫn còn nước đầy, nhưng mà trong két nước thì khô nước và kim nhiệt lên, chạy khô nước, bó máy. Thì đó là một cái kinh nghiệm. Nếu trước những cái chuyến đi xa thì anh em nên kiểm tra cả bình nước phụ và cả cái két nước để xem còn nước hay không. Cái trường hợp này xảy ra rất là nhiều, và khi anh em tuyệt đối mở cái nắp két nước thì không mở lúc máy nóng nha, chỉ mở lúc máy nguội thôi. Đó. Mình nhiều khi mình cứ chủ quan mình kiểm tra chỉ mở cái nắp bình nước phụ mình kiểm, nhưng mà nó hư cái van này mất tiêu rồi. Cái nắp nó đã hư van rồi. Hư van thì nước nó không đưa vào được trong cái két nước,
và thế là nó hết nước và nó khô bó máy. Đó, lưu ý các anh em vấn đề đó. Thì cái nắp cái két này thì mình có thể thay. Đối với két thì mình có thể xúc mình thau mình rửa đi thì nó vẫn thông lại, còn cái nắp này thì mình thay riêng thì nó cũng rất là rẻ, cho nên là mình cũng lưu ý mình thay cho nó chuẩn. Trong cái lịch bảo dưỡng thì họ không có cái lịch thay cái két này, cũng có lịch thay cái nắp này. Tuy nhiên là quá trình mình chạy xe cũ thì anh em mình để ý để mà mình chăm xe mình cho tốt. Khi mà mình thay rồi á thì mình sẽ kiểm được ha. Mình thay nước á thì mình sẽ biết được cái loại nó còn hoạt động hay không. Và một lưu ý cuối cùng, nhắc lại một lần nữa là chỉ nên thay đúng cái chủng loại. Ví dụ như trên xe là 1.1 thì mình thay đúng vào 1.1, và 0.9 thì mình thay đúng 0.9. Đó là cái lưu ý cuối cùng. Video đến đây là hết. Cảm ơn các anh em đã xem video. Hẹn gặp lại trong các clip lần sau.